Alright, biology time. Welcome to another video. I might not look like this, but I'm Dr. John Tran Science, and today I forgot my lab coat at home, and I'm trying to wear as comfortable as I can because I just do gym yesterday. I just did it yesterday. Anyway, so let's do biology today, IMAT. And let's go to question 305. In relation to bacterial replication, which of the following is correct? Liên quan đến chuyện bacterial replication. So basically we have the word to replicate. To replicate. Nhưng không đầu nha. To replicate means to grow, to multiply, nhân lên phát triển. So in relation to bacterial replication, liên quan đến cái sự mà nhân đôi hay là sự sinh trưởng của vi khuẩn. Cái nào sau đây là đúng? A. Bacteria undergo sexual reproduction. Undergo, trải qua, to undergo means experience, you know. So we have sexual and asexual. Vô tính và hữu tính. Sexual là hữu tính, còn A là không. Asexual means like no sex involved. A. Bacteria undergo sexual reproduction. Vi khuẩn nó trải qua cái sự mà nhân đôi hoặc là sự sinh sản hữu tính. Is it true? Nó sinh sản hữu tính đúng không? Vi khuẩn. Why? Louder. Vi khuẩn không có gì em. Nó chỉ là nhân lên thôi. Nó giống như kiểu vô tính đó nè. Of course, she said that bacteria they do not reproduce in the same way as animal or plant cells. They just multiply. So that is asexual reproduction. So answer A is wrong. Câu A sai. B. Bacteria have a nucleus. Có màng nhân, có nhân không? Of course not, because bacteria is prokaryotic cell. Nó là nhân sơ mà có nucleus. So B is wrong. C. Bacteria carry genetic information on circular plasmids. Circular plasmids. You remember plasmid, right? Plasmid is something that looks like this. It's a circular types of chromosome or DNA. Nó chứa một chất di truyền trong vi khuẩn. Plasmid is something that exists in bacteria. It contains genetic material. Plasmid contain genetic material. Cái chỗ nào những âm thì ghi. So, C, is it correct? Vi khuẩn mang những thông tin di truyền trên những cái plasmid mình trồng. It's correct. Câu C đúng. D. Bacterial genomes are formed of RNA instead of DNA. Bộ gen nha của vi khuẩn được tạo ra từ RNA thay vì DNA. It can be both. Very good. Nó có thể cả hai luôn. E. Bacteria require gametes to replicate. So what is gametes? Gametes nó là cái gì ta? Cái dao tử á. Gametes. Do they require gametes to replicate? So it means sperm and eggs. Do they require it? They require male and female gametes. Nó cần giao tử cái mà được không? No, it don't. Of course, it's wrong because it's asexual. Nó vô tính mà.
So the only correct answer is C. Check please. Question 306. Which of the following are correct regarding active transport? Cái nào sẽ là đúng khi mà liên quan đến cái gọi là vận chuyển chủ động, active transport. Remember that one? A. ATP is necessary and sufficient for active transport. ATP là cần thiết và đầy đủ. Sufficient mean like you don't need anything else. Sufficient tức là vừa đủ, không cần cái gì nữa khác. ATP là cần thiết và vừa đủ cho cái vận chuyển mà chủ động, active transport. You need anything else? You need a channel. Đương nhiên cần cái kênh đó chứ. You need a channel as well. So the word sufficient is not enough. It's not good, right? Cái từ sufficient nó không đúng như trường hợp này. So A is not really correct. B. ATP is not necessary but sufficient for active transport. ATP không cần thiết, viết sai đó. Of course not necessary. Of course you need ATP. So question B is wrong. Vậy sai. Thì đương nhiên mình cần ATP mà. C. The relative concentrations of the material being transported have little impact on the rate of active transport. Cái nồng độ mà mang tính tương đối, nồng độ tương đối, những nồng độ tương đối của cái vật liệu mà được vận chuyển qua hai bên màng nó có rất là ít tác động lên trên cái tốc độ của cái vận chuyển chủ động này. So it means that the concentration in and out, cái sự khác biệt giữa nồng độ trong và ngoài. So what I mean is concentration gradient. Cái họ muốn nói nó chính là cái concentration gradient, sự khác biệt về nồng độ với hai bên đó. This concentration gradient, the difference between the concentration in and outside of the cell. That's a relative concentration, I mean. Nó chính là cái nồng độ mà tương quan, tương đối giữa hai bên đó. Ý là vậy, concentration gradients. Sự khác biệt nồng độ của cái vật liệu được vận chuyển giữa hai màng nó có rất là ít tác động lên trên cái tốc độ của active transport. Ý là nếu mà bên đây quá nhiều, bên kia quá ít, hay là bên đây không quá nhiều, không quá ít thì nó có nhanh hơn, lẹ hơn. Basically, it's like a gate, nó như cái cổng đó. It doesn't matter how many people are at the other side of the gate. You still have to pass by one. Nó giống như cái cổng hải quan này đó. Không cần biết có bao nhiêu người đang đứng chờ. Bên ngoài tức là nồng độ cao hay thấp không cần biết, nhưng mà vẫn phải đi qua từng người một, one by one. So it means that, is it correct? Does it have little impact? Nó tác động rất ít lên trên cái tốc độ không? It could be correct. The transport proteins are necessary and sufficient for active transport. Những protein vận chuyển thì cần thiết và vừa đủ cho cái active transport này. Of course you need ATP as well, right? So D is not correct. Cũng cần ATP, chứ câu đây là sai. E. Active transport relies on transport proteins that are provided by an electrochemical gradient. Vận chuyển chủ động nó phụ thuộc vào những cái protein vận chuyển mà được vận hành hay là được tạo ra điện, được cung cấp năng lượng, powered bởi một cái sự là khác biệt về điện hóa, electrochemical gradient, tức là sự khác biệt về nồng độ và ion, các thứ ion có mang điện. It's a difference concentration gradient between the two sides in and out of ions, and of course ions carries electricity. So electrochemical gradient is the same thing as concentration gradient. Ý nó muốn nói là gì nhé? Cũng y chang rồi.
Active transport relies on transport proteins that are powered by an electrochemical gradient. Nó có được những cái protein này nó có được vận hành bởi sự khác biệt về nồng độ hóa sinh hóa lý không? Nồng độ điện hóa không? Được vận hành bởi ATP chứ không phải là cái đó. It's powered by ATP, not an electrochemical gradient. So B is wrong. So the answer is C. Check. Right. Question 307. Concerning mammalian production, you know the word mammal, right? Mamma. It means vú. Of course, mammal means động vật có vú. And mammalian. Mammalian. Tính từ của nó. It's an adjective of mammal, of course. Thuộc về động vật có vú. It belongs to the animals that has the breast. Thuộc về động vật có vú. Concerning question 307, concerning mammalian reproduction, which of the following is false? Liên quan đến sự sinh sản của mấy con có vú, thì là sau đây là đúng. Điều này sau đây là sai ấy. A. Fertilization involves the fusion of two gametes. So what is to fertilize? To fertilize, thụ tinh. Em chỉ cần biết cái động từ nó thôi là em biết ra suy được cái động từ này. Just need to know the verb and you can figure out nouns. Fusion. To fuse means to merge. Hợp lại là một. Học Excel nhé từ merge. Remember merging, right? Hợp lại là một. A. Fertilization involves the fusion of two gametes. Cái sự thụ tinh nó bao gồm cái sự hợp lại của hai giao tử. Is it true or false? Yes, because male and female gametes, right? Giao tử được và cái cộng với nhau. B. Reproduction is sexual and the offspring display genetic variation. Offspring means con cái, con cái của nó, con đó, con của sinh vật. It's like the daughter, the sons of that one, you know. Đẻ ra con, offspring. And the offspring display genetic variation. B. Reproduction is asexual and the offspring display genetic variation. Sự sinh sản nó mang tính hữu tính và cái đứa con của nó sẽ thể hiện ra sự đa dạng về di truyền. Is it? Yes, true. Tại vì con có vú thì nó phải là sinh sản hữu tính, có con đực con cái, mà đương nhiên có cái đó thì phải có giảm phân, mà đương nhiên có giảm phân thì có sự đa dạng về dây chuyền. Of course, mammals, they have male and female, so it's sexual, and there are offspring because it has gametes, male and female. Of course, it has to undergo meiosis, right? And with meiosis, you display genetic variation. So B is correct. C. Reproduction relies upon the exchange of genetic material. Sự sinh sản nó phụ thuộc vào cái sự trao đổi của vật chất di truyền. Phụ thuộc vào sự trao đổi vật chất di truyền, tức là sự trao đổi chéo. What I mean by the exchange of genetic material, it means crossing over during
prophase 1 of meiosis, tức là cái vụ crossing over, vụ trao đổi chéo của cái giảm phân mà kỳ đầu một của giảm phân. So C is correct. The mammalian gametes are diploid cells produced by meiosis. Những cái giao tự của cái con động vật có vú, nó là những cái tế bào diploid là 2N, tế bào gì ta? Lưỡng bội, được sản sinh ra từ giảm phân. Có lưỡng bội đúng không? The diploid 2N. Nó là N thôi. It's only N, so basically it's haploid. So D is wrong. Nó sản sinh những tế bào đơn bội thôi. It's only like haploid cells, so D is false. E, embryonic growth. The embryo. Embryo. Phôi thai. The embryo. So the adjective is embryonic. The embryonic. Embryonic growth requires carefully controlled mitosis. Sự sinh trưởng của cái phôi thai á, cho con này nó cần phải có cái sự mà kiểm soát rất chặt chẽ, cái sự mà nguyên phân kiểm soát rất chặt chẽ. Sinh trưởng cần nguyên phân kiểm soát chặt chẽ. Con nào chẳng vậy? Of course, all the animals, their growth must require mitosis, which must be carefully controlled, right? Con nào cũng vậy, cũng cần phải mitosis để mà nó grow, mà kiểm soát chặt chẽ. So he is right. The answer wrong is D. Check please. Có 307 phải đi. B. Okay. Question 308. Which of the following apply to Mendelian inheritance? Oh well, we are reaching Mendel now. Mình đang đụng đến Mendel rồi. So basically, we need to. I think we should stop here because the other question, genetics already. Mấy cái câu sau này á, nó liên quan đến mấy cái chủ đề về sau mình chưa có đụng tới trong bio luôn á. Cho nên mấy cái ban đầu á, mặc dù rất nhiều nhưng mà nó không có nhiều trong cái câu question này. I think we have a lot of things in biology that we haven't covered yet. That's why in 308 you see it's Mendelian already. Okay, so with that being said, let's stop at question 307 and we should do Mendelian. Okay, mình qua phần di truyền đi. Okay. Các em thấy không? Cái nguyên khúc này nó chỉ có 7 câu thôi. Nguyên khúc này có 7 câu trắc nghiệm thôi. All these things we covered in the last 1.5 months, 2 months. It's just 7 question biology. And we have a lot more. Chúng ta thật sự nhiều lắm luôn á, có nhiều cái lắm. Okay. Let's do bioenergetic after everything else, okay? Mình sẽ xử mấy cái phần bioenergetic sau cùng nha. Okay, let's do reproduction and inheritance. Giờ cái phần reproduction and inheritance đi. Life cycles, vòng đời nè. Sexual and asexual reproductions, sự sinh sản hữu tính và vô tính. Mendelian genetics, đó, di truyền học Mendel nè. Okay, so through some questions we have already talked about sexual and asexual reproductions. So lower animals, những con sinh vật, động vật mà nó lower, cấp thấp hơn, they reproduce asexually,
nó sinh sản một cách vô tính. So it means they do not undergo meiosis, tức là không trải qua cái nguyên phân, cái giải phân. However, for higher animals and plants, higher creatures, cho những cái con mà nó cấp cao hơn, động vật và thực vật cấp cao hơn, of course, they reproduce sexually, nó sẽ reproduce một cách là hữu tính, and they require meiosis to produce male and female gametes. Chúng cần phải có giảm phân để tạo ra giao tử đực và cái. There's not much to talk about actually. Thực sự không có nhiều cả. And I don't even know exactly what they mean by life cycles here. Em không biết thực sự là ý họ muốn nói là cái lòng đời là cái gì nữa. Probably it's want to talk about like animals, like birds, they lay eggs, and mammals, they give birth to babies. Chả ý họ muốn nói là những con loài chim á, thì nó đẻ trứng, còn mấy động vật khác có vú thì nó đẻ con chẳng hạn. Not so sure, but we'll see them through a question anyway. Okay, let's go to Mendelian genetics. Mendelian genetics. Qua di truyền học Mendel đi. Mendelian genetic. Những cái di truyền học Mendel. So we have to talk about Mendel's law. First, who is Mendel? He is a Christian monk. Monk, M-O-N-K. He's a Christian monk. Ông là một cái thầy tu của đạo Thiên Chúa. And he's basically born in Belgium, about Belgium region, ở cái nước Bỉ, chỗ đó rồi. And basically, he did his experiment in secret. You have to understand that, because as a priest, as a monk, you're not allowed by that time to do anything scientific. Ở cái thời điểm đó, khoảng 1700 mấy, như là một cái người mà làm cho nhà thờ, of course em sẽ không được cho phép làm những gì liên quan đến khoa học. Because the church back then, they were not in good terms with science or scientific people. Thời đó những người trong nhà thờ thực sự đâu có ưa những người làm khoa học đâu. So he did his experiment in secret. He grew peas. Why did he grow peas? Tại sao ông lại nuôi trồng mấy cái hạt đậu Hà Lan? Why did he grow peas? What do you think? Yes, for his research, but why peas but not carrots? But why not potato? Why not something else? Tại sao lại phải nuôi trồng cái hạt đậu Hà Lan, không có cây nào khác? Sorry? It's easy, yes. It's easy and fast to grow, right? Nó dễ trồng, nó lẹ nữa, nhanh lẹ nữa. That's a very important thing. You don't want something that takes years to grow, to do your research. Em không có muốn có một cái gì đó mà nó tốn hàng nhiều năm, nó ví dụ trồng cây thông như thế này. Like pine trees, no, it takes many years to grow. You want something fast and easy. Second, it's a good source and good and cheap source of food. Nó là một cái nguồn mà protein rất là dồi dào và nó rẻ nữa, dễ trồng. It's good and cheap source of food. It's readily available.
trạng á, mà cái này là cái rất là đơn giản, cho nên những tính trạng nó dễ nhìn thấy. Because peas is basically a simple plant. A simple plant. So it's traits. Tính trạng TR. It's traits tính trạng. Its traits are easy to see. Những tính trạng nó dễ thấy lắm. Easy to see and easy to do research on. Easy to do research on. Dễ dàng nghiên cứu. Tại vì sao? Cái cây đậu á, Hà Lan nó là một cái cây rất là đơn giản, dễ nhìn lắm, dễ nhìn nó tính trạng lắm. It's straight, easy to see, easy to do research on. Và làm xong thí nghiệm thì ăn được liền luôn, không bị nghi ngờ. Yeah. And after you've done your experiment with peas, he cooks those peas, and then it's a food, right? So nobody would suspect him anything. Không ai nghi ngờ, không ai suspect gì. 50 years, about half a century after Mendel died, people found out his secret chamber, and his papers was published. Khoảng nửa thế kỷ sau khi Mendel chết, thì người ta mới tìm được cái secret chamber, người ta mới tìm được cái buồng bí mật của ông, và những cái tài liệu nghiên cứu của ông viết ra được trong quá trình ông sống mới được đăng tải. And then he became famous after he died. Oh, maybe 100 years after I died, I will become famous. Yes, chẳng làm sao tự nhiên thành người nổi tiếng. Anyway, joking. So, that's the reason why, you know. Okay. The question is, did he do experiments on other things? Other plants? Ông có làm thí nghiệm với những cây khác không? Có nha. Cây hoa nhá. Ông mới ra được là cái định luật mà trội không hoàn toàn. He also did experiment on flowers, and I think just flowers. So he can come up with other laws. Okay, so cái trội không hoàn toàn là nó là cái mode of inheritance, nó là cái phương pháp, cái cách để mà nó di truyền, thì nó không nằm trong cái định luật Mendel nha. Mode of inheritance is not in Mendel's law. Okay. Modes of inheritance. So basically, so we have a word to inherit. Okay. Something. To inherit something. Thừa kế cái gì đó. To inherit something. Inherit something. Anyway, so let's talk about Mendel's law now, shall we? Mendel's. We have có hai định luật Mendel chính. There are two main Mendel's law. Mendel's law, we have định luật đầu tiên là gì ta? Cái thứ hai là phân định độc lập này. Tôi nhớ nhất là gì? Check. Mendel first law and Mendel second law.
Coi thử định luật Mendel tiếng Việt rồi thôi. Just check like a Vietnamese page, you can do that. Định luật Mendel 1 và 2. Định luật tính trội. Khi bố mẹ thế hệ xuất phát hơi thuần chủng khác nhau về một cặp tính trạng tương phản, thì thế hệ một tất cả các con lai đều thể biểu hiện chỉ một số tính trạng của bố hoặc mẹ thôi, không có trộn lẫn. Tính trạng đó là tính trạng trội lạc. Còn cái định luật Mendel 2 thì nó là định luật phân ly tính trạng, nó độc lập đó. So the first law of Mendelian is the law of the dominant recessive. The law of dominance or recessive trait. Định luật tính trạng trội lạc. Sorry, I should use the adjective form, dùng dạng tính từ nữa. Dominant là trội, recessive là lặng. So, trội. Trội, this is lặng. The law of dominant and recessive trait, this is the first law. Định luật 1 vòng. And the second is the law of independent assortment. Thì qua đây. Second law is basically law of independent assortment. Phân ly độc lập. And the first law is the law of dominant recessive trait. Let's talk about first law first, okay? What does he say about the first law? When basically, when the parents' generation, when the parents of two tương phản of two opposite traits when the two parents of two opposite traits mate. Động từ to mate, giao phối. When the parents of two opposite traits mate, the F1 generation sorry. Excuse me. The F1 generation will express or exhibit only one trait of only one trait of parent. Cái đời F1 nó sẽ thể hiện ra hoặc là biểu hiện ra chỉ có một tính trạng của một người cha hoặc người mẹ thôi. Only one trait of a parent. This is the dominant. This is dominant trait. This is the dominant trait. So what does it mean? The recessive trait will never appear will basically never appear in F1 generation. Tình trạng recessive lặng nó sẽ không bao giờ nó express ở cái đời F1 cả.
So there is of course an experiment about that. Đương nhiên có thí nghiệm rồi. So P generation parent, it's he used letters, okay? Ông ta sử dụng những cái letter này để thể hiện cái gì? He used letter to express the alleles. What is allele? Alleles. Allele. Alleles. Allele. What is allele? Allele. Allele là gì? So basically, what is allele? Different version. Alleles are different versions of allele. Nó là những cái phiên bản khác nhau của cùng một gì đó. Sorry. Không, phiên bản khác nhau của cùng một cái tính dạng, đúng rồi, nhưng mà of different versions of a trait. Sorry. Different version of a trait. Like for example, see, these are letters you can see on the chromosomes. Đây là hai chromosome khác nhau và nó có tính dạng nằm trên đó. So basically, we have male and mate, female. Làm for example, cái green hình như là trội lắm ta, màu xanh như lá cây. I think green and yellow, but green is more dominant, right? Or is it yellow? Check. Cái thí nghiệm đó là ông lai cái cây màu xanh lá cây với lại cây đậu màu vàng, thì cái nào mình trội? Thí nghiệm cái hình một. Đẹp không? Cái hình. Look at pictures. Vàng trội đúng không? Exactly. I remember yellow is actually dominant. This is yellow. Yellow pea. And this is basically green pea. So basically, the letter, capital letter means that they are dominant. Ký tự capital, ký tự mà hoa capital letter means they are dominant. And normal letter, ký tự mà bình thường, normal letter means they are recessive, lặng. So yellow pea parent, thuần chủng. So there's another term you must mention, that is pure breed. Pure breed. Hai chữ E là Y kéo dài rồi nha. E is double E. Pure breed. Thuần chủng. Giống thuần chủng mới đúng. Giống thuần chủng. Pure breed. So of course you have something called mixed breed. Giống lai tạo. So we have pure and mixed breed. So this is important to know, pure or mixed breed. So this yellow PA is pure. This one is also pure. Hai cái này đều pure hết nha. When he mate or when he cause a fertilization, khi mà gây ra cái sự thụ phấn thụ tinh of two pure breed, pea plant, yellow and green, thử sự phấn của hai cái giống thuần chủng mà con vàng và con xanh. So what will happen? Sự tạo thành giao tử, gamete formation of the pea generations. GP is basically what is GP?
Như này này. Bên em thì cái việc từ đầu đến cuối nên mình sẽ chia nhỏ nó equal. After P generation thì đương nhiên là GP nó là sự tạo thành giao tử của thế hệ P, sự tạo thành giao tử của thế hệ P, gamete formation of P generation. So nó sẽ giảm phân, of course there will be meiosis and you have big A only. Nó giảm phân ra được đúng cái giao tử này thôi. And this one, meiosis happen, then you have only small a. Nó phải giảm phân ra cái này nha. You have to undergo meiosis to get to GP like this. And then you have F1 generation when these two come together. F1 thì tự nhiên hai cái giao tử này nó sẽ đi vào với nhau, nó tạo thành gì? So you would have 100% big A, small a. Thì đương nhiên 100% nó sẽ ra được là big A, small a. Và tính dạng là gì? What's the trait? This is yellow. 100% là ra hạt mà màu vàng, nhưng mà nó sẽ là mixed breed. 100% you're right at yellow pea, but this is mixed breed, giống bài tạp rồi. That is the law of dominant and recessive trait. Okay, đó là cái định luật mà trội lặng đầu tiên. Đương nhiên là ông có thể làm thí nghiệm này với những cái cây khác nữa. He did this experiment, repeat this experiment for many times, and he also tried to do experiment with other plants as well. And he arrived at another law. Nó thực sự có một cái luật nhỏ hơn nữa. There are some other laws, which is but basically they're just two laws, main laws. Hai cái luật chính thôi, just two main laws. Mấy hình thức còn lại nó chỉ là những hình thức mà nó di truyền khác nhau thì nó sẽ chia ra khác nhau. Just two main laws, but we have other mode of inheritance we'll talk about later. Okay. Okay, second law. So the second law of Mendel is basically the continuation of the first law. Định luật hai thực sự chỉ là một sự continue, sự tiếp tục, continuation của cái định luật một mà thôi. Independent assortments. It say that alleles when they separate. Alleles when they separate like this. Giao tử khi mà chúng phân chia chúng tạo thành giao tử, nó separate một cách mà độc lập với nhau, nó không có bị ảnh hưởng đến nhau. Và những cái tính dạng lặng nó không hoàn toàn biến mất mà nó xuất hiện ở F2. So what he says is that alleles when they separate, they are independent from each other. What does it mean? Independent from each other. So it means they do not affect each other. Nó không ảnh hưởng đến nhau cả. They do not affect each other. And also the recessive trait. The recessive trait are not destroyed. It will express. It will be expressed. Sorry, it will be expressed
in the second generation. Nó sẽ được express. So you do generation như vậy. I'm sorry, I just make this mistake all the time. Nó sẽ được biểu đạt ở đời F2. It will be expressed in the F2 generation. So, if we continue this experiment, thì chúng ta lại tiếp tục cái thí nghiệm này thì sao? Now, if we take F1, mate with F1. Giờ lấy F1 nhân F1 đi. You have a male, big A, small a, which is yellow. Hạt đậu màu vàng. And you mate it with a female, which is big A, small a as well, which is yellow as well. They are both mixed breed, okay? Chúng đều không thuần chủng, chúng đều là giống lai tặng. What time is it? Sorry? Sorry? 11 already. I see. And then, when you have gamete formation of the F1 generation, sự tạo thành giao tử của cái đời F1, gamete formation of the F1 generation, what do you have? You have big A alleles and small A alleles. Nó sẽ ra giao tử A lớn A nhỏ. This one is the same thing. Big A and small A alleles. However, when we form the F2 generation, it will combine together. Nó sẽ combine lại cùng nhau để tạo thành cái gì? So it will combine together this one, that one, will combine to become big A, which is 25%, big A, small a, which is yellow, and this one will combine with this one and that one to become 25%, big A, small a, which is also yellow, and this one will combine with that one, become another 25%, big A, small a, which is also yellow. And finally, this one and that one will combine to become 25% green. So you see, green finally will appear in the F2 generation. Needless to say that the recessive trait green are not destroyed. Nó không bị tiêu hủy đâu. Tính trạng lặng green ở trong trường hợp này nó không hề bị tiêu hủy. But it will eventually be expressed in the F2 generation. Nó sẽ được thể hiện ra cuối cùng ở đời F2. So these three combined together, you have 3 yellow and here 1 green. This is a ratio. Tỷ lệ của đời F2 là bao nhiêu? 3 vàng 1 xanh lá cây, tức là 3 trội 1 lặng. Ratio of the F2 generation will be 3 yellow, 1 green, which means 3 dominant, 1 recessive. So, how do we arrive at this one? You can see that the alleles, they separate independently, and also the alleles, they are the gametes. They combine randomly, but independently from each other as well. Mình có thể thấy được là cái alleles nó separate, nó phân chia một cách độc lập là thứ nhất nè. Alleles are separate, they're independent of each other. The second thing is these things, they gamete,
they combine together also independently. Những cái giao tử này khi nó kết hợp với nhau nó cũng độc lập với nhau chứ. Of course. Anyway, so you have 3 yellow, 1 green, 3-1 ratio. Tỷ lệ 3-1. That is the second law of inheritance, second law of independent assortment, okay? Law of independent assortment. So it's there's one point I need to add. Peas, whenever they reproduce, there are thousands of them. Cái cây đậu Hà Lan khi mà nó reproduce nó tạo ra cả ngàn cái cây đậu Hà Lan khác, cho nên nó mới ra được những cái tỷ lệ như này. Chứ nếu con người mỗi lần đẻ con có một con thì nó không thể nào mà áp dụng được những cái luật này. For humans, we only give birth to one baby at a time, maybe 2 or 3, but rarely, right? So these rules of the Mendel rarely apply to humans, but it applies to plants, to animals, and other things. Also, add to another reason why they grow pea is because a large number of offspring. Một lượng con rất là lớn, a large number of offspring. So it makes the research reliable. The research data will be reliable. Nó làm cho cái data, cái thông tin, cái dữ liệu của nghiên cứu nó reliable, nó đáng tin cậy. Tại vì cái số nhỏ quá thì là sẽ xảy ra sự là lệch lạc. When you do research, you need a big amount of creatures so you can get a reliable data. When you have so few of them, your data become faulty. It's not correct. Yeah. Okay, these are 2 Mendelian laws. And we have also the replication, the application của nó nha. The applications. Well, they can be applied for other trade as well. Applications. Ứng dụng. Ví dụ như like 2 tấn chẳng hạn. Like this one is only when you fertilize, it's only considered mono something. This is a mono let's say that this is only one trait, but you can also do it with 2 or 3 traits, and this law will prove true as well. Có thể like 2 tấn, 3 tấn thì cái luật này vẫn đúng, mà chỉ có 1 tấn thôi. So applications, let's just say when you are doing a dihybrid cross, line 2 tấn, when you do a dihybrid cross. Let's say that you have male with this one combined with female of this one. So these are the 2 different traits. Alleles of different traits. Đây là những cái alleles của những cái tính trạng khác nhau. So let's say đây là màu sắc hạt và hình dạng hạt. Let's just say that this is the alleles of the color of the pea. This is the alleles of the shape of the pea. So you have this one, it's yellow. Hạt nho là lặng, wrinkled. This is the yellow, round. Hạt vàng và tròn, yellow round. And this one it's green and wrinkle, nhăn nheo, wrinkle.
wrinkle, like they look ugly, nhìn rất là xấu xí, ugly. Sorry? Oh really? I don't know, but some book they say wrinkle. Một số sách lại ghi là wrinkle nha. I don't know why. Does it say? Nó có nói không? Là hai tính. Đúng là hai tính. Look at hai tính. Xem lại rơm nhăn là wrinkle đúng không? So if it's Rơm với cái nhăn, còn cục tròn là với cái gì? okay, smooth and wrinkle. Let's just say smooth and wrinkle, okay? Because sometimes book they say different things. Yellow and smooth, okay? Rơm và nhăn, okay? Smooth and wrinkle. So when they form gametes, this one can form only big A and big B. This one can form only small a, small b gametes. Nó chỉ tạo được giao tử này thôi, này. And of course F1 you will have 100% big A, big B, small b, which is yellow and smooth. Okay, 100%. Nó sẽ là yellow smooth. However, when the F1 is together, khi mà F1 nó ra chung với nhau, of course, when the F1 mixed with F1, what happened? Khi mà cho F1 line với nhau thì nó xảy ra chuyện gì? So gamete formation of F1, you have a lot of gametes. Nó sẽ tạo được rất là nhiều giao tử. So you can see big A will become big A, big B, big A, small b, small a, big B, and small a, small b, right? There are many different ways that gametes can form. Big A, big B, big A, small b, small a, big B, and small a, small b. Same thing here. Y chang bên đây thôi. And then, of course, they combine with each other. Khi mà chúng kết hợp với nhau thì phải vẽ bảng ra. You need to draw the table. But finally, you have to arrive at this. Làm gì thì làm, cuối cùng nó phải ra được này. You have to arrive at 9331. 9331. 9331. 9 green smooth, 3 green which is 9331 green anyway, doesn't matter, you just have to arrive at the ratio 39331, which is 3, 1 times 3, 1 ratio. Nó kiểu gì cũng phải ra được cái tỷ lệ là 31 nhân 31 thôi. So 31 is actually from here. So you have to arrive at 9331 ratio. Anyhow, this is application of that. Okay. And you have classical genetics, chromosomal theory. Lý thuyết của nhiều sắc thể, inheritance patterns.
Okay, the next one is classical genetics, chromosomal theory of inheritance and inheritance patterns. Nó nói về cái di truyền học cổ điển, lý thuyết về nhiễm sắc thể của di truyền và những cái phương cách di truyền. So it's about inheritance patterns. Please, I need to erase the board. Who would think that teaching you can sweat so much? Ai có thể nghĩ được là khi dạy con người ta có thể đổ mồ hôi nhiều? I do. Now, what do we have here? Inheritance patterns. Những phương cách di truyền. So inheritance patterns, we have complete dominance, nó gọi là trội hoàn toàn á, trội hoàn toàn. We have incomplete dominance, nó gọi là trội không hoàn toàn. You see, my handwriting is getting worse, but on video it still looks good. I don't know why, but in person my writing looks terrible, but on camera it looks good. That's all that matters. Cái điện thoại Samsung nó lần Samsung Fold, like, you know, it makes everything look more beautiful. Now, you have incomplete dominance, and we have next one is sex link or X link. Liên kết nhiễm sắc thể giới tính là X link inheritance. Liên kết nhiễm sắc thể giới tính. X-linked inheritance, liên kết nhiễm sắc thể giới tính. And we have other kind of inheritance. Đồng trội, codominance. We have codominance. Nó gọi là đồng trội. Is there any other thing? Còn gì khác không nào? Đồng trội. Sorry? Không có đồng lặng. There's no co-recessive, but just codominance, you know. Cái đồng trội là gì hả? Which one is codominant? I forgot. You should check.
Trong một tính trạng nó sẽ ra được là 3 cái phiên bản lận, trong đó 2 phiên bản nó cùng trộn với nhau. Like in one trait there could be 3 different versions in which 2 of them are dominant. It's called codominant. Complete dominance basically it's what we discussed during like Mendel's first law. Cái trội hoàn toàn á, là nó sẽ y chang như là cái mà chúng ta discuss ở cái phần mà định luật Mendel 1. So we don't need to talk about it anymore. Tại cái trội hoàn toàn á, thì cái trội nó sẽ thắng thế hơn ép mẫu nào 100%. So in codominance it will look exactly the same as what we did in Mendel's first law. The F1 will arrive at 100% of the dominant trait, 100% của tính trạng trội. However, the question is, sometimes it's different. Sometimes we have incomplete dominant. So let's look at this case, V generation. We have hoa đỏ, hoa trắng, hoa trộn là lặng lắm đó. If we cross like flowers, like you have red flower and then combine with white flower. So gamete formation is the same thing. We have big A and we have small a. And then at one generation, what do we have? We have 100% big A, small a. However, the color of the offspring is not 100% red. The color is actually pink. Màu hồng nha. The color is actually pink. 100% pink. Which indicate that, mà điều này nó thể hiện indicate, index là ngón tay, chỉ số. So indicate mean chỉ ra rằng. So which indicates that the color red is not completely dominant over the color white. Nó chỉ ra rằng là cái màu đỏ nó không hoàn toàn là trội so với cái màu trắng. And of course, if you try to mix the F1 and F1 together, what will happen? We mix cái F1 lại với nhau thì sao? We have GF1, and of course you have 2 different gametes again. And then we have F2, it's 25%, big A, which is red, and 50%, big A, small a, which is pink, and 25%, small a, which is white. Nó ra cái lại 1:1. It's a ratio, it's 1 to 1. The ratio is 1 to 1. So you can say this is incomplete dominance, right? There will be different ratios. Nó sẽ ra được những cái tỷ lệ khác nhau do là nó trội không hoàn toàn. You look very stressed. You look very stressed. How come? What's the problem? I should be the one stressed as well. Because I'm standing here, talking, and smiling in front of my camera. And then many of my subscribers are looking at me. Okay, that is incomplete dominance. We also have X-linked inheritance, which is also important.
Bây giờ nó liên kết với thể giới tính. Thì tính dạng gì đây? Wow. Well, we'll talk about X-linked inheritance. Một trong cái bệnh mà hay bị nói đến chính là cái bệnh mà ưa chảy máu. One of the disease that we often talk about in the human population, that is X-linked, is called hemophilia. Hemo means blood. Hem nó như nào? Hemophilia means love. Ưa hay là yêu thích máu, ưa chảy máu. Hemophilia is a disease. It's a genetic disease. X-linked. Nó X-linked nha. Liên kết với thể giới tính X nha. It's an X-linked genetic disease in which mà trong đó patients cannot stop the bleeding, cannot stop their bleeding. Due to the lack of certain factors. You know what factors I'm talking about later. Lát một thời gian sau khi em học em sẽ biết là cái factor nó là cái gì trong máu. Nó gọi là factor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, factor 8, something like that. There will be different kind of factors, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, something like that, in the blood. But those hemophilic, tính từ hemophilic people, they cannot stop their bleeding. If they bleed, they will die. Nếu mà người ta chảy máu, những người này không thể nào mà chặn đứng được cái chảy máu đó, tại vì cái máu nó thiếu cái factor này, nó không đông là được. Their blood lacks certain factors. It cannot clot. It cannot clot. Động từ từ clot là nó biến thành cái khối, nó giống như là nó gọi là gì ta? Clotting, blood clotting, sự tạo thành cái khối để mà nó ngăn chảy máu, nó gọi là gì ta? What's blood clotting? I forgot the Vietnamese word for that. Đông máu. It cannot clot. Đông máu. It cannot clot. So blood clotting, sự ra máu, blood clotting is impossible for these people. Very dangerous. Cái bệnh này gọi là bệnh hoàng gia. Tại vì sao? Trong hoàng gia nó có cái kiểu nó là người trong họ lấy nhau để mà giữ cái dòng máu cho nó pure. Cho nên là sao? Cái tỷ lệ xuất hiện của những cái tình trạng lạnh nó xuất hiện rất là nhiều trong cái gia đình hoàng gia. Mà thường cái con trội á, nó sẽ mạnh khỏe hơn và nó chống chịu, nó sống còn tốt hơn. Con lặn á thì thường nó sẽ yếu ớt hơn nhiều. Nhưng lại có một cái vấn đề như thế này, đó là những tình trạng trội thường nó không có đẹp, mà tình trạng lặn thường rất đẹp. Ví dụ như là gì? Màu mắt đen và mắt nâu là trội, còn trong cái đó màu mắt xanh là xanh lá cây và xanh dương, đẹp lắm nhưng rất là lạnh. Đời, it's life. Well, basically, I was talking about hemophilia. It's a royal disease. Royal, hoàng gia, it's a royal disease because why? Royal people tend to mate or tend to marry their own family members. Có xu hướng là marry, có xu hướng là cưới những người trong cùng họ. Marry their own family members. So the recessive trait can come out much easier than the dominant one. So that's why there's a lot of people in the royal family who got hemophilia.
em nên đọc cái câu chuyện đó nói về cái hoàng gia của Anh nè, hoàng gia Tây Ban Nha nè, hoàng gia của Nga nè, đều có liên quan nhau hết á, và nhiều người bị dính cái này rất là nhiều. I was talking about like the royal family of England, the Russia, Spanish, Belgium people. Their royal families are very related, and a lot of hemophilic people. Luckily, their living conditions, I don't think they bleed that much. May mắn là cái môi trường sống của hoàng gia rất là an toàn và thường là không có bị bleeding, except when they kill each other. Trừ khi là trừ khử nhau nha. Anyway, so let's look at hemophilia now. X-linked. Nó liên kết với giới tính X nha. So of course this is a man, so XY. Marry a woman and have let's look at this case. Giờ hãy nhìn vào trường hợp này. So a healthy So let's look at this case. So in this case, the hemophilic alleles is recessive. Okay, it's recessive. Trong trường hợp này, cái allele mà gây ra bệnh ưa chảy máu á, thì là nó là allele lắc. It's a recessive allele. So this is a healthy male, một người đàn ông mà khỏe mạnh, and marry a woman, but she's also healthy too. Đương nhiên rồi, thường người ta sẽ trước khi cưới người ta sẽ có gặp bác sĩ, bác sĩ sẽ nói là nên có con hay không, có bệnh di truyền hay không, đó là nước ngoài như vậy. Đương nhiên ta sẽ cưới người khỏe mạnh. Of course, before they marry, they will come to doctors, and doctors will consult them about whether they should have children or not, based on their genetic database. Dựa vào cái cơ sở dữ liệu mà genetics. This woman, she's healthy, but she is a carrier. Người mang mầm bệnh, carrier. She's a carrier. You know the word carry, right? Mang theo. It's a carrier. So when you form the gametes, you will have normal X and Y chromosome. Một cái X bình thường, một cái Y bình thường. This woman will form two different alleles, the disease alleles and the normal alleles, X. Cái alleles mà bị bệnh X và cái allele bình thường X. When they have children, my legs still hurt because I went to the gym yesterday and I did so much. It's not because I'm hemophilic. Okay. Alright. So this one together you have 25%. Lần viết cái này đằng sau đi nha. I'm just gonna write it at the end. Okay, it's fine. So this is 25%. Healthy female, nữ khỏe mạnh. This is going to be 25%. Nice. But this one is a carrier. Cái này là một người mang bệnh nhé. Mặc dù khỏe mạnh nhưng mà vẫn mang bệnh, mang cái mầm bệnh trong người, không thể hiện ra thôi. She's only a carrier. She does not express the disease, but she's a carrier. This one is
khỏe mạnh. And this one is guess what this one is? Đoán xem đây là gì? Nam có bệnh. Tại vì sao? Cái nhiễm sắc thể giới tính Y á, nó yếu ớt hơn nhiều và khi thể hiện so với lại nhiễm sắc thể giới tính X. Cho nên cái người đàn ông này sẽ dính cái mầm bệnh. Because the Y chromosome is much smaller and it is weaker when you express, when it expresses. So that's why this is a hemophilic male. Người đàn ông bị ưu trí máu. It's a hemophilic male. And the last one, you have 25% of this is a completely healthy male, okay? Người đàn ông này hoàn toàn khỏe mạnh nha. So, there's a 25% chance that your kid or your offspring will be diseased if this is a case. However, there are other cases. Nó có nhiều trường hợp khác nữa, nó tùy nữa, tại vì nó nằm ở đâu đó nha. Depends on what other cases. If you have a case that healthy male mate with, nếu mà khỏe mạnh hoàn toàn không nói rồi. If it's totally healthy, then there's nothing to say, right? 0%. Nếu mà khỏe mạnh không nói rồi. But if this woman is hemophilic, nếu người phụ nữ này mang bệnh tại vì 2X mà có bệnh hết. Thật là trường hợp này hơi hiếm, tại vì sao? Nó cần phải có 2 cái X mà bị bệnh nó mới ra bệnh ở nữ đó. This case is actually quite rare because you need 2 disease alleles in order to form the sick female. However, when you form the gametes, it's going to be X and Y here, 1X disease alleles, and when you form F1, what do you have? 50% X healthy woman but carrier, and 50% of hemophilic male. Tức là trong trường hợp này là thế nào? Nếu sinh con trai chắc chắn dính bệnh. Nếu người mẹ mà dính bệnh là sinh con trai chắc chắn dính bệnh luôn. Tao nói phúc tích tại mẫu là vậy. You know? Okay, so basically, in this case, if the mother is hemophilic, the son, if you give birth to a son, he will surely have the disease. Xìu luôn, nó gọi là cái từ lắm là xìu. But he will surely have a disease, okay? They say, and basically, if you have a daughter, surely she will be healthy, but she'll be a carrier. Nếu sinh con gái thì trường hợp này thì chắc chắn là sẽ khỏe mạnh nhưng mà là mang mầm bệnh. Let's look at another case. Nhìn trường hợp khác xem. My leg hurts. So what you have here? Let's say that you have a healthy woman marrying a diseased man. Bây giờ cho một cái trường hợp đi, nếu mà bây giờ một người phụ nữ khỏe mạnh đi lấy một cái người đàn ông bị bệnh hemophilia chẳng hạn. Hemophilia. What would happen? So GP, of
this disease allele, nó sinh ra cái allele bệnh này. And then you have X, and then F1 you will have 50%. This is healthy. Healthy woman. Okay, female. Okay, if you want to say woman or female, it's fine. Healthy woman, carrier, and 50%. Healthy man or male. Nếu mà trong trường hợp này đi, ba bị bệnh, mẹ hoàn toàn là healthy đi, thì con trai sinh ra chắc chắn không bị dính gì hết. Nhưng mà con gái là carrier. If that is the case, then when you have children, all the women will be healthy. All the children will be healthy. Okay, but if you give birth to a daughter, she will be a carrier, surely. But if you give birth to a son, he will be completely healthy. Okay, let's look at another case. Nó có nhiều case lắm nha. Let's look at a case when this man is diseased. And he married a woman which is a carrier. Giờ nếu mà bây giờ trường hợp mà lỡ đau cưới mà không có làm mấy cái xét nghiệm các thứ đàng hoàng á, người ta không biết được cái bệnh đó nha, cho đến khi nào thì máu biết. Tại sao cái hemophilia là quan trọng như vậy? Tại vì lúc mà đẻ con á, thì đương nhiên máu của người mẹ và người con nó sẽ hơi hòa với nhau, và người mẹ có thể chết do mất máu, bằng huyết. Cho nên cái bệnh này là một bệnh quan trọng của con người, như vậy để ảnh hưởng sức khỏe rất là nhiều và nó khá phổ biến. Hemophilia is a popular disease. It's quite common in humans, and also it is important to know because when women give birth, they bleed. So if she's a diseased person, very high chance that she could die. So it's very important to know this one. Now, what would happen if you have this one? Okay. So have one what you have here. 25%. 25% is one. Disease. Male, female. She's a carrier. 25% healthy male, and 25% disease male. So what about this thing? In this case, you have a 50% chance that your children, doesn't matter male or female, will get the disease. Trong cái trường hợp này thì chắc chắn là một nửa số con nó có thể bị dính bệnh. Và and also 25% that your healthy daughter will be a carrier. Có 23% chance đó là cái đứa con gái mà khỏe mạnh này nó sẽ mang bệnh, nhưng mà carrier. But there's also a 25% chance that your son, that your child, which is a son, will be healthy.
Understandable, right? Now, this is X-linked inheritance. Thì câu hỏi đặt ra đây là liệu nhiễm sắc thể giới tính Y có thể có link không? Nó có liên kết giới tính Y không? Yes, it does. The question is, does the trait has anything to do with Y chromosome? Yes, it does. Think about bệnh hói đầu. Think about male baldness. Nữ bị hói nha, nhưng mà nó là cái kiểu hói khác, không có di truyền. With female, I don't think baldness is genetics, but with male, surely. Đối với male là sure luôn á, cha mà bị hói chắc chắn con sẽ có nguy cơ rất cao bị hói luôn. With male baldness, it's inherited. Male baldness, hói đầu ở nam, because it's Y link, right? So let's say that a woman is marry a male which has a disease Y chromosome. Đó, nó link với lại Y link. This is not X link but it's Y link. Thì cái giới tính là a Y link inheritance. So GP, we will have totally X. You will have X and Y. So F1, 50% chance you have X, right? 50% chance you have X and Y. So how do you interpret this one? You have maybe some. If you have daughter, she will not have any problem. But if you have sons, all of your sons will eventually lose hair and become bald faster than normal people. Cái sự mà nó mất tóc từ từ đó, nó là một cái sự rất là xảy ra mà tự nhiên. Nhưng những người bị male baldness này, người ta sẽ mất tóc rất là sớm luôn. Và điều này chắc chắn xảy ra luôn á, theo kiểu mà giống như ông nội nè, cha nè, con nè, cháu, bạn trai là dính hết, nguyên đàn luôn. So, this one happens a lot in human population, but it's Y link. Okay, now so let's go about codominance. When we talk about codominance, we have to talk about ABO blood group. Nhóm máu AB và O. Sorry, how about S? There's no S here. ABO blood groups. So in humans, we have in human we have A plus, A minus, we have B positive, B negative, A cộng, A trừ, B cộng, B trừ, A positive, A negative, B positive, B negative. We have AB and positive, AB negative, O positive and O negative. Và cái cộng trừ này là cái gì? So what is this A positive and negative? This is called rhesus factor. Nhân tố rhesus factor. And we call them RH. These factors are also important when you look at blood. Đương nhiên những cái nhân tố này là cũng quan trọng khi mình nhìn vào máu. Like for example, if you have a negative, you cannot transfuse or you cannot give them the blood of a woman, of a person who has A positive, because they will die. Máu mà không tương thích á, bơm với nhau chắc chắn sẽ chết vì đông máu. If you have A negative and you get blood from A positive people, you can
die because of blood clotting. Okay. Nó xảy ra rất là nhanh luôn á. It happened very fast and it is not uncommon. Nó không phải là hiếm đâu. Sometimes it happens because of carelessness. Đôi khi á, lỡ. Cho nên trong ngành y á, bắt buộc phải cực kỳ cẩn thận mọi người. Mình phải nhanh, vừa chính xác và vừa cẩn thận đó. You have to be both fast, very precise, and you have to be very careful as well. Now, but what I was talking about is ABO blood group only, okay? Mình nhìn vào mấy cái ký tự này thôi. Just look at these letters, not the positive and negative, okay? Now, so in this case, allele A and B are both dominant. While allele O is recessive. Trong trường hợp này, cái allele A và B thì nó đều là trội hết, trong khi đó allele O thì là lợi lạc. Nhưng mà buồn cười một cái là người nhóm máu O lại có số lượng khá nhiều. It's funny that A and B are both dominant, but the number of people with blood type O, it's actually a lot. I'm O positive. So I give a lot to people. What time is it? I have to be quick. Okay, anyway, so there are many cases just like this. Có nhiều trường hợp lắm. So let's say you have a male which is which is like this. So he is a mix. Không có thuần. He's a mix. And then he made with a woman who is a B, but she's also mixed as well. Bây giờ một người nhóm máu A không thuần, lại một người nhóm máu B không thuần. And then GP, of course you have A, and then you have O, and then you have B, and then you have O. And then F1 if you have children. You have 25% blood group AB, right? Cái này không liên quan đến con trai con gái nha. This is not related to either female or male kids, children. 25% AO, 25% BA, and 25% OO. So what does it mean? If you have children, you have 25%, then they will have blood type AB. Những người đó có máu phân tích rất là mạnh luôn á. These AB blood type, they are very analytical. 25% you will have blood type A, but mixed. 25% sẽ ra được blood nhóm máu A nhưng không thuần. 25% blood type B, but mixed. 25% sẽ ra được nhóm máu B mà không thuần. And 25% you get blood type O, because this one is pure. Đương nhiên nhóm máu O là recessive cho nên nó sẽ là pure. Right? Okay. This is just like an example that you can have 3 different versions of the
the same trait. Đây là một cái trường hợp mình có 3 cái phiên bản khác nhau của cùng tính trạng, but 2 dominant and 1 recessive. So that's why we have codominance. 2 cái cùng trội và 1 cái lặng, cho nên mới có là độc trội. So that's why we have codominance. Any question? You can have many more ways to mix. Có thể có nhiều cách để nó trộn lẫn với nhau lắm. Oh wow. Let's say that you have blood type AB, and then you mate with a woman, the blood type O. So you should have A and allele B, and then alleles O. Then F1, you have 50% blood type A and 50% blood type B, right? So what does it mean? In this case, none of your children has the same blood type as you. Trong trường hợp này thì là không có đứa con nào có cùng nhóm máu với bạn á. So it means that they cannot give blood to each other in case of emergency. Trong trường hợp mà khẩn cấp emergency, chúng không thể nào cho máu ba mẹ được, hoặc là ba mẹ không thể cho máu con được. So, but how about this case? Look at this case. In this case, blood type O, because blood type O is called a universal donor. Cái người cho, ai cũng cho được. Universal donor. And blood type AB, universal acceptor. Blood type O is a universal donor because you can give any blood type your blood without harming them. Mỗi lần cho có 500ml chứ nhiều. Every time you give blood, you give 500ml about that. And blood type O, because they do not contain the proteins that harm or cause your immune reaction. Tại vì cái nhóm máu O trên cái tế bào hồng cầu á, nó không có cái protein nó gây ra cái phản ứng mà miễn nhiễm, cho nên sẽ không gây ra được là bị đông máu ở người nhập. Blood type O, it doesn't contain there's no proteins. There's no protein to cause blood clot on the surface of the blood of the red blood cell. So that's why it doesn't cause immune reaction in the person who received that blood. So that's why blood type O is a universal donor. This also applies to the characteristic of blood type O people. I give a lot. Người nhóm máu O thực sự là cho rất nhiều luôn ạ. Tính cách cũng rất là gọi là hào sảng, hào phóng luôn. Well, not always, but not always. But this is what happened. Okay. Blood type O, we can only accept blood type O. Okay. Because why? If we receive, like, let's say B, AB, or A, the proteins on the red blood cells can cause us, our body, to react to it and cause immune reaction. Even though it's just 500ml, dù cho là người nhóm máu O có nhận có cỡ 500ml là cùng ở những người một trong 3 nhóm máu này, nhưng mà cái protein trên bề mặt của máu của họ nó có thể là gây ra cái phản ứng miễn nhiễm ở người máu O và nó gây ra đông máu. So that's why blood type O you can only receive from blood type O, okay? Blood type AB, you can receive from A, from B, or from O. It's fine. Nhóm máu AB nó nhận được từ A, từ B, từ O.
thoải mái. So that's why blood type AB is called a universal acceptor. Người nhận cái gì cũng nhận được. Okay, remember that. Cái này bắt buộc phải nhớ luôn á. Một điều rất là quan trọng trong bệnh viện luôn á. It's something you have to understand, you have to know in the hospital as well. What time is it? Exactly 12, right? Okay, that's all about inheritance patterns. Okay. Okay, so tomorrow let's okay. Thực sự luôn, nó sinh quá nhiều. There's so many things in biology, I think. I think we should do chemistry tomorrow, I think. Sorry? Đúng luôn á, thiệt luôn. It's just a lot of things to study and nhiều lúc mình cũng ngạc nhiên tại sao mình nhớ được cái này. Sometimes I'm surprised how I can remember all these things after all these years. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.